bao giờ tự hỏi khi thắp một nén hương, bày một mâm cơm, khấn một lời nguyện thì người nhận có còn ở đó không? Liệu ông bà ta, cha mẹ đã khuất, có đang ngồi nơi nào đó an nhiên chờ một chén cơm nguội, hay họ đã đầu thai, đã bắt đầu một kiếp sống mới, với hình hài mới, thân phận mới, nơi không còn nhớ gì về quá khứ? Một câu hỏi thoáng qua như làn khói hương, nhưng nếu bạn dừng lại thật lâu mà chiêm nghiệm, bạn sẽ thấy nó không hề đơn giản, vì nó chạm vào ba điều lớn nhất đời người: niềm tin, tình thân và sự nối kết giữa hai cõi âm dương. Trong giáo lý nhà Phật, không có gì là vĩnh viễn. Thân người là vay mượn, danh tính là tạm bợ, ngay cả ký ức cũng chỉ là những vết mực nhòa trong dòng chảy luân hồi. Sau khi chết, chúng sinh tùy theo nghiệp lực mà tái sinh vào những cảnh giới khác nhau: người, trời, súc sinh, ngạ quỷ, địa ngục. Vậy thì tổ tiên ta liệu còn ở đây để nhận chén cơm, cái bánh, trái cây mà ta dâng? Câu trả lời của Đức Phật là có khi còn, có khi không. Nếu người đó đã đầu thai, mâm cơm ấy là biểu hiện của lòng. Nếu người đó chưa đi, mâm cơm ấy là nhịp cầu giao cảm. Nếu họ đã siêu thoát, mâm cơm ấy là phước lành hồi hướng. Thật ra ta không cúng vì chắc chắn họ nhận được. Ta cúng vì ta cần giữ gìn một mạch nguồn, một sự kết nối vô hình mà sâu sắc giữa người đang sống và người đã khuất. Ta thắp hương không phải để gọi người về, mà để gọi lại chính lòng mình, gọi về lòng biết ơn, gọi về ký ức, gọi về những ngày xưa có tiếng cha gọi, có tay mẹ xoa, có dáng ông bà lặng lẽ sau hẹp, gọi về một phần máu thịt trong ta vốn đã có từ ngàn kiếp trước. Nên câu hỏi nếu tổ tiên đã đầu thai, ta đang cúng ai, thật ra là một chiếc gương phản chiếu tâm ta rõ nhất. Nếu cúng chỉ để cho có, cho đầy mâm, cho khỏi trách nhiệm, thì dẫu người còn đó cũng không nhận được gì. Còn nếu cúng bằng tâm chân thành, bằng lòng hiếu thảo, bằng sự lặng lẽ nhớ ơn, thì dẫu người đã đi xa vẫn nhận được ánh sáng từ ta. Vì sao vậy? Vì trong nhà Phật có dạy tâm là gốc, hành là quả. Ý chân thành, cảm giới âm, cúng dường, tế lễ, cầu siêu không phải là nghi lễ bên ngoài. Đó là pháp tu của người sống, là cách để giữ tâm mềm, giữ lòng biết ơn, giữ cho mình không bị cuốn theo cuộc sống bề bộn mà quên mất cội nguồn. Một nén hương là lời nhắc nhở rằng ta có gốc, ta từng nhỏ bé trong tay một ai đó, và ta đang sống tiếp cuộc đời của những người đi trước. Vậy nên dù tổ tiên đã đầu thai hay chưa, dù có nhận được hay không, bạn vẫn hãy tiếp tục cúng, tiếp tục thắp nhang, tiếp tục ngồi lại bên bàn thờ những ngày giỗ Tết, không phải để mong ai đó trở về, mà để mình không quên đi. Và trong làn khói hương mờ ảo, biết đâu một khoảnh khắc nào đó bạn sẽ thấy một nụ cười dịu dàng, một bàn tay vô hình chạm vào vai bạn như một lời chúc lành. Vì người sống hiếu, cả trời đất đều cảm. Còn người sống mà vô ơn thì dù sống đủ đầy cũng chỉ là một thân xác rỗng không. Nhớ nhé, cúng tổ tiên không phải chỉ để được nhận lại phước, mà là để mình không đánh mất chính mình. Giữa thế giới đổi thay từng ngày, hãy giữ cho lòng mình một nơi không thay đổi. Đó là lòng hiếu. Một ngày nọ, trong khu rừng yên tĩnh dưới tán bồ đề xanh mát, có một vị đệ tử đến gần Đức Phật, lòng mang theo nỗi hoang, mang trĩu nặng. Anh chắp tay, cúi đầu hỏi: Bạch Thế Tôn, con có điều này từ lâu vẫn chưa hiểu. Nếu tổ tiên của chúng con đã đầu thai, đã bước vào kiếp sống mới, vậy mỗi năm chúng con đang cúng ai? Những mâm cơm, nén nhang, lời khấn kia có còn ý nghĩa không? Một câu hỏi tưởng chừng như đơn sơ, giản dị, nhưng lại là dấu chấm hỏi lớn trong lòng biết bao người. Trong truyền thống văn hóa Á Đông, mỗi năm giỗ chạp, Tết đến, người ta dọn dẹp bàn thờ, thắp hương, bày mâm cỗ, đốt vàng mã như một cách để tưởng nhớ người đã khuất. Người xưa tin rằng người âm vẫn còn quanh quẩn đâu đây, cần cơm ăn áo mặc như người sống. Thế nhưng, theo giáo lý nhà Phật, vạn vật vô thường, chết chưa phải là hết, mà là cánh cửa mở ra một hành trình khác, tái sinh.
Và khi đã đầu thai vào một kiếp khác thì thân phận, tên tuổi, ký ức cũng theo đó mà biến chuyển. Không còn nhớ mình là ai ở kiếp trước, không còn là ông, là bà, là cha, là mẹ trong trí nhớ của ta. Vậy ta đang cúng ai? Trước câu hỏi ấy, Đức Phật không vội trả lời. Ngài không đưa ra lý thuyết cao siêu, cũng không phủ nhận truyền thống. Ngài chỉ nhẹ nhàng hỏi lại: khi con cúng tổ tiên, tâm con nghĩ gì? Câu hỏi ấy như một chiếc gương soi lại nội tâm, không phải để phản biện mà để phản chiếu. Người đệ tử im lặng. Anh khẽ thở ra, nhìn xuống đôi tay mình đang chắp lại. Và lúc ấy anh hiểu rằng điều quan trọng không nằm ở việc người kia còn nhận được hay không, mà là ở tâm mình khi dâng cúng. Nếu ta cúng bằng sự nhớ ơn thì người ấy dù ở đâu, năng lượng ấy vẫn gửi đến họ. Nếu ta cúng bằng sự yêu thương thì tình thương ấy chính là sợi dây kết nối âm dương. Nếu ta cúng bằng cái tâm chân thành, không vụ lợi thì dù người đã siêu thoát, ta vẫn đang làm một việc có phước báu. Vì theo nhà Phật, tâm là chủ, tâm tạo nghiệp, tâm quyết định phước hay họa. Cúng mà không tâm chỉ là một nghi thức trống rỗng. Nhưng cúng bằng tâm thì dù chỉ là một chén nước, một lời khấn thầm cũng đầy linh ứng. Đức Phật mỉm cười. Ngài nói: tổ tiên không nằm trong mâm cơm, cũng không trú ngụ trong tro vàng mã. Tổ tiên ở trong từng hơi thở, từng tế bào, từng hành động của con. Mỗi khi con sống thiện lành là con đang tiếp nối họ. Mỗi khi con giữ lòng biết ơn là con đang nuôi dưỡng dòng máu của tổ tiên trong mình. Người đệ tử rưng rưng. Anh chợt hiểu rằng cúng không chỉ là gửi đi, mà còn là gọi về lòng hiếu thảo, gọi về sự tỉnh thức, gọi về cội nguồn tâm linh đã và đang sống trong chính mình. Nên nếu ai đó hỏi bạn, nếu tổ tiên đã đầu thai, ta đang cúng ai? Bạn có thể mỉm cười và trả lời: tôi không cúng cho ai đó ngoài kia. Tôi cúng cho một phần tổ tiên đang sống trong tôi. Tôi cúng để không quên gốc rễ. Tôi cúng để giữ lòng biết ơn không tắt trong tim mình. Bởi vì một khi lòng biết ơn còn được thắp sáng, thì mọi kiếp sống, mọi luân hồi, mọi cách biệt cũng không thể làm mờ đi mạch nguồn thiêng liêng giữa người sống và người đã khuất. Đức Phật một hôm kể cho các đệ tử của mình nghe một câu chuyện buồn nhưng cũng là bài học lớn về lòng hiếu thảo và sự tỉnh thức. Có một người tên là Sang Si. Từ khi còn rất nhỏ, Sang Si đã là một đứa con ngoan. Mồ côi cha từ sớm, anh luôn ghi nhớ lời mẹ dạy: cha con là người lương thiện. Ông mất đi, con phải luôn nhớ ơn, phải thờ phụng, phải cầu nguyện để linh hồn ông được siêu thoát. Sang Si nghe lời. Ngày nào cũng thế, đúng giờ anh đốt một nén nhang, đặt lên bàn thờ chén cơm, ly nước. Dù cuộc sống còn chật vật, anh luôn dành phần ngon nhất dâng lên cha. Mỗi tối trước khi ngủ, anh chắp tay tụng một thời kinh, lòng thành kính gửi gắm: xin cha nơi chính suối được an yên, xin cha no đủ, xin cha phù hộ cho mẹ khỏe mạnh, cho con sống thiện lành. Lòng hiếu thảo của Sang Si lan tỏa đến cả xóm làng. Ai cũng ngợi khen anh là người con có hiếu, là tấm gương cho thế hệ sau noi theo. Nhưng rồi một đêm, mọi niềm tin trong anh sụp đổ. Trong giấc ngủ chập chờn, Sang Si mơ thấy một con trâu gầy gò, xương lộ cả hai bên sườn, đôi mắt đục ngầu, buồn bã. Con trâu đứng giữa đồng khô cháy nắng, không một giọt nước, không một ngọn cỏ. Và rồi nó cất tiếng, một giọng nói quen thuộc đầy u uẩn: Sang Si, ta là cha đây. Con đừng dâng cơm nữa, ta không nhận được gì đâu. Thân này đã là trâu, đã không còn linh hồn người để nhận những thứ cúng tế. Ta đói, ta khát, ta đau lắm, con ơi. Sang Si choàng tỉnh, mồ hôi đầm đìa, tim đập dồn dập. Anh không tin, nhưng hình ảnh con trâu chính giọng nói đó cứ mãi ám ảnh anh trong từng khoảnh khắc tỉnh thức. Anh bỏ hết công việc, tìm đến gặp Đức Phật, quỳ gối trước Ngài, rưng rưng hỏi: bạch Đức Thế Tôn, con đã thành tâm thờ cha, đã dâng lễ mỗi ngày, đã cầu nguyện không ngơi nghỉ. Vậy mà cha con lại hiện thân là một con trâu đói khát. Tại sao lại như vậy? Chẳng phải lòng hiếu thảo
sẽ giúp cha được siêu sinh sao? Đức Phật lặng nhìn anh, ánh mắt từ bi và thấu hiểu. Ngài nói: Sang Si, con là người con có hiếu và tâm con sáng, nhưng lòng hiếu của con đang đặt sai chỗ. Con chỉ biết dâng cúng bên ngoài mà quên rằng giải thoát cho người thân không đến từ mâm cỗ, mà đến từ nghiệp của họ và công đức của chính con. Đức Phật kể tiếp rằng cha của Sang Si tuy sống lương thiện trong mắt thế gian, nhưng sâu trong tâm vẫn còn nhiều sân hận, cố chấp và nghiệp xấu từ những kiếp trước chưa dứt. Sau khi chết, thần thức ông không siêu sinh được vào cõi lành mà rơi vào thân trâu để trả nợ nghiệp quả đã tạo. Và một khi đã mang thân súc sinh thì những gì ta cúng bái cơm canh, hương hoa, vàng mã đều không đến được với ông nữa. Không phải vì Sang Si không đủ hiếu, mà vì người nhận đã không còn ở cõi phù hợp để nhận. Đức Phật nắm lấy tay Sang Si, dịu dàng nói: Nếu con thật sự muốn giúp cha, hãy tu tâm dưỡng tánh, làm nhiều việc thiện, hãy hồi hướng công đức ấy cho ông. Đó mới là con đường đưa ông ra khỏi kiếp trâu, trở lại làm người, thậm chí sinh về cõi lành. Cúng một mâm cơm là hiếu bên ngoài, cúng một việc thiện là hiếu từ nội tâm, và hiếu từ tâm mới là ngọn đèn không bao giờ tắt. Từ hôm ấy, Sang Si không chỉ cúng cơm như xưa. Anh đi bố thí, chăm sóc người nghèo, dựng giếng cho làng, trồng cây bên đường, tụng kinh mỗi tối và hồi hướng công đức cho cha. Một thời gian sau, trong giấc mơ, cha anh hiện về lần nữa. Không còn là con trâu gầy guộc, mà là một vị tu sĩ, ánh mắt sáng ngời nói lời cảm ơn và từ biệt. Con đã cứu ta khỏi cõi khổ. Giờ đây ta sẽ tiếp tục hành trình mới. Hẹn gặp con ở một kiếp lành hơn. Câu chuyện khép lại, nhưng lời Phật vẫn còn vang vọng đến hôm nay. Lòng hiếu không nằm trong vàng mạc, mâm cỗ, mà nằm trong từng việc thiện, từng hạt giống từ bi mà ta gieo trồng. Vì thế, nếu bạn từng thắp một nén nhang cho người đã khuất, hãy thắp thêm một ngọn đèn sáng trong tâm mình để chiếu rọi nghiệp của họ, soi lối cho họ về nơi an lành. Và chính bạn cũng sẽ bước dần trên con đường thanh nhẹ, phước báo và tỉnh thức. Trong một buổi chiều nắng nhạt, khi gió khẽ lướt qua mái hiên chùa, một vị sa di trẻ khẽ thưa với Đức Phật: Bạch Thế Tôn, nếu tổ tiên đã không còn ở đây, nếu họ đã đầu thai làm người khác hoặc tái sinh trong một cảnh giới nào đó, vậy thì những lễ vật chúng con dâng lên có còn ý nghĩa gì chăng? Đức Phật mỉm cười rồi trầm tĩnh đáp: Lễ vật không quan trọng, tâm hiếu thảo mới là điều tạo ra công đức. Một câu nói nhẹ như hơi thở, nhưng lại đủ sức chạm sâu vào cốt lõi đời người. Từ thuở xa xưa, con người đã có thói quen thờ cúng. Đó là nét văn hóa, là một biểu hiện của đạo hiếu, điều cốt lõi trong truyền thống Á Đông. Mỗi năm đến ngày giỗ, ngày Tết, người ta bày biện mâm cao cổ đầy. Có nhà bày cả heo quay, gà luộc, rượu quý, hoa thơm. Nhưng nếu dừng lại ở hình thức ấy thì đạo hiếu đã bị đóng khung trong một cái mâm. Đức Phật không phản đối việc cúng bái. Ngài chỉ nhắc rằng cúng để nhắc tâm mình, chứ không phải để nuôi hồn người đã mất. Vì nếu người thân ta đã tái sinh làm người khác, đã không còn ở cõi âm, thì những vật phẩm vật chất chẳng thể đến tay họ. Nhưng có một thứ vẫn luôn chạm được tới họ, đó chính là tấm lòng. Giống như khi ta nghĩ đến một người thân đang sống nơi phương xa, ta không cần phải gửi quà mỗi ngày, nhưng chỉ cần một cái siết tay trong ký ức, một câu gọi trong tim là đủ để họ cảm nhận được tình thương. Người đã khuất cũng vậy. Họ có thể không nhận được chén cơm, ly rượu ta đặt lên bàn thờ, nhưng họ vẫn cảm ứng được tình thương và niềm tưởng nhớ mà ta dành cho họ. Vì vậy, điều quan trọng nhất trong một lễ cúng không phải là vật phẩm, mà là sự hiện diện của chính mình trong giây phút dâng lễ. Không phải đôi đũa bạc, chén ngọc mới là quý, mà là cái chánh niệm trong khoảnh khắc đôi tay ta run run nâng chén cơm lên trước di ảnh cha mẹ. Không phải rượu thơm mới làm nên đạo hiếu, mà là niềm thương nhớ chân thành từ trái tim mình, gửi gắm vào từng nén nhang đang cháy. Có một lần, một cô gái mồ côi từ nhỏ đã đến xin Phật dạy cách cúng mẹ. Cô nghèo, không có gì ngoài một bát cháo trắng. Nước mắt chan vào cháo, cô quỳ trước một khóm cây vì không có bàn thờ, không có ảnh mẹ.
Nhưng khi cô dâng bát cháo ấy bằng tất cả tình yêu và lòng hiếu kính, ánh sáng phát ra từ tâm, cô làm bừng lên cả không gian. Đức Phật chứng kiến và nói với các đệ tử, lễ cúng ấy quý hơn mâm vàng của vua chúa, vì nó không đến từ tài sản mà đến từ trái tim. Hiếu thảo theo Phật giáo không chỉ là nhớ thương người đã khuất, mà là sống sao cho người mất được yên lòng. Sống sao để khi ta nhớ đến cha mẹ, ta không thấy hối hận. Lòng hiếu không nằm trong ngày giỗ một lần, mà nằm trong từng giây phút. Ta sống tử tế với chính mình, ta yêu thương những người thân còn đang hiện diện, ta tránh gây khổ đau, vì biết rằng nghiệp mình tạo chính là món nợ sẽ tiếp tục truyền cho thế hệ sau. Như một bông hoa, không vì màu sắc sặc sỡ mà đẹp vì nó được đặt lên bàn thờ bằng tất cả sự kính yêu. Một nén nhang, không vì khói mà linh thiêng, mà thiêng vì nó được thắp lên bằng trái tim tỉnh thức. Và một lời khấn nguyện, không vì lời lẽ trau chuốt mà có hiệu lực vì nó xuất phát từ lòng biết ơn sâu sắc, không ai ép buộc, không ai nhắc nhở. Cuối cùng, Đức Phật dạy, hiếu là gốc của đạo. Nhưng hiếu không phải là hình thức, mà là hành động tỉnh thức mỗi ngày. Nếu con thật sự muốn cha mẹ được an lạc, hãy tu tâm hành thiện hồi hướng. Đó mới là món quà lớn nhất mà người sống có thể dâng cho người đã khuất. Thế nên, khi bạn đặt mâm cơm lên bàn thờ, đừng chỉ nhìn vào món ăn, hãy nhìn vào tâm mình trong khoảnh khắc đó. Vì chính nơi ấy, đạo hiếu mới thực sự bắt đầu. Luân hồi là một hành trình dài, nối tiếp, lặp lại, nhưng không bao giờ giống nhau. Một người cha hôm nay có thể là một chú chim bay lượn giữa rừng sâu ở kiếp sau. Một người mẹ đã từng bồng con ngủ năm xưa, có thể giờ đã là một đóa hoa vừa nở giữa chốn hoang vu. Khi một sinh mạng rời khỏi thế gian này, tùy theo nghiệp lực mà được sinh về 6 cõi: trời, người, tú, la, súc sinh, ngạ quỷ hay địa ngục. Mỗi cõi là một trạng thái tồn tại, là một bối cảnh sống ở khác nhau, được dẫn dắt bởi những hành vi thiện ác xê mà ta đã gieo. Nhưng có một điều kỳ diệu mà Đức Phật đã khai thị: dù thân xác đổi thay, dù kiếp sống đổi thay, vẫn có một thứ không biến mất, đó là dấu ấn tâm linh. Dấu ấn đó là gì? Là sự liên kết vô hình giữa ta và những người thân thương trong quá khứ. Giống như một đài phát thanh cũ, chỉ cần ta dò đúng tần số, ta sẽ bắt được âm thanh quen thuộc. Luân hồi tuy làm ta quên khuôn mặt, tên gọi, nhưng không xóa sạch được tần số kết nối, được gọi là nghiệp thức giữa những người từng gắn bó sâu sắc. Và tần số ấy, như Đức Phật dạy, chính là tâm hiếu thảo. Tâm hiếu thảo không phải là những nghi lễ cầu kỳ, không phải là mâm cao cổ đầy, không phải là nhang khói nghi ngút. Tâm hiếu thảo là một sự rung động tinh tế trong lòng khi con người đặt bàn tay lên ngực, gợi nhớ về người đã khuất bằng tất cả sự biết ơn, bằng tất cả tình yêu, không cần lời nói. Có những người chưa từng gặp mặt ông bà nội, nhưng mỗi lần đứng trước bàn thờ vẫn thấy lòng trầm xuống một cách lạ lùng. Có những người không nhớ rõ mặt mẹ, nhưng khi nhắm mắt vẫn thấy bóng dáng ấy trong một chiều hoàng hôn. Đó chính là dấu ấn tâm linh không mờ mà luân hồi không thể xóa bỏ. Khi một người con cúng tổ tiên bằng lòng chân thành, năng lượng ấy theo cách nào đó sẽ chạm tới tầng sâu của nghiệp thức người đã khuất, bất kể họ đang ở đâu trong 6 cõi. Không phải để họ ăn cơm, nhận vàng mã, mà là để họ cảm ứng được rằng có một người con vẫn đang nhớ tới mình. Và năng lượng ấy, ấm như ánh nắng, sẽ khiến họ nhẹ nhàng hơn, siêu thoát hơn, hoặc hướng tâm đến điều thiện lành hơn trong kiếp sống hiện tại của họ. Đức Phật từng dạy, một niệm hiếu kính bằng ngàn lần đốt vàng mã, một giọt nước mắt rơi vì nhớ thương chân thật bằng vạn lần tiếng tụng niệm máy móc. Một hành động thiện làm vì cầu phước cho cha mẹ đã khuất là cách tạo phước chân thật nhất cho cả hai chiều âm và dương. Ta không biết kiếp này họ ở đâu, nhưng khi ta sống thiện, họ sẽ được thơm lây. Khi ta gieo phước, họ sẽ được giảm nghiệp, vì ta là một phần của họ. Và ngược lại. Vậy thì cúng tổ tiên để làm gì? Là để không quên gốc rễ, là để tâm mình còn nhớ, còn biết ơn, còn muốn sống đẹp hơn cho những người mình yêu thương,
là để mỗi lần thắp nhang không phải mời ai ăn, mà là nhắc chính mình hãy sống sao cho đáng với công cha nghĩa mẹ. Hãy làm sao cho kiếp này được sáng rỡ hơn kiếp trước. Và nếu cha mẹ đã đầu thai thì sao? Thì họ sẽ cảm nhận được một cơn gió lành. Thì họ sẽ mỉm cười giữa cõi mới, vì biết nơi kiếp cũ vẫn có một người đang sống với lòng biết ơn sâu sắc. Luân hồi không cắt đứt tất cả. Luân hồi là để con người học cách yêu thương sâu hơn qua nhiều hình hài khác nhau. Và tâm hiếu thảo chính là sợi chỉ đỏ nối liền các kiếp. Một sợi chỉ mà chỉ người sống tỉnh thức mới cảm nhận được. Vậy nên nếu bạn từng thắc mắc chúng ta đang thờ ai, hãy biết rằng bạn đang thờ chính tình thương trong mình. Đó là đạo hiếu, là đạo Phật, là con đường đưa cả người sống lẫn người khuất đến gần giác ngộ. Xưa kia, trong những ngôi làng nhỏ, mỗi khi đến ngày giỗ hay dịp Tết, khói hương lại bay lên từ những mái nhà đơn sơ. Tiếng tụng kinh khe khẽ hòa với mùi nhang trầm lan tỏa, khiến không gian như chậm lại, như thể thời gian ngồi xuống để lắng nghe lòng người tưởng nhớ người thân đã khuất. Thế nhưng, thời nay, khi cuộc sống trở nên gấp gáp và thực dụng hơn, nhiều người lại biến việc cúng thành một giao dịch tâm linh. Họ cúng để cầu tài, họ khấn để xin lộc, họ bày mâm cao cổ đầy không phải vì nhớ thương, mà vì sợ không được phù hộ. Họ đốt cả núi vàng mạc không phải vì tấm lòng, mà vì nghĩ gửi nhiều thì tổ tiên mới giúp được nhiều. Và chính ở đó, ý nghĩa chân thật của lễ cúng bắt đầu bị mai một. Từ một hành vi linh thiêng, lễ cúng trở thành một cuộc mua bán vô hình. Nhưng Đức Phật không dạy như thế. Ngài nói, lễ cúng là một pháp tu, là nơi rèn luyện tâm hạnh, là con đường trở về với cội nguồn của chính mình. Khi ta đặt tay chắp lại trước bàn thờ, đó không phải là hành động máy móc. Đó là lúc ta hạ mình xuống, là lúc ta buông bỏ ngã mạn, là lúc ta nhận ra ta không đến từ hư vô. Ta là kết quả của bao nhiêu hy sinh, nhọc nhằn, nước mắt và yêu thương của cha mẹ, tổ tiên, những người đi trước. Cúng không phải để được, mà là để cho đi lòng thành, cho đi niềm thương nhớ, cho đi ánh sáng của chính tâm hồn mình, dâng lên những người đã từng dắt ta qua bóng tối. Một người con dâng lễ, cha mẹ đã khuất không phải đang làm điều gì thần bí, mà là đang thực hành tâm hiếu, đang tưới tẩm hạt giống biết ơn, một trong những tâm căn đầu tiên dẫn đến giác ngộ. Trong Kinh Tăng Chi Bộ, Đức Phật dạy có hai hạng người hiếm có trên đời. Một là người biết ơn, hai là người biết đền ơn. Và trong các cách để biểu hiện sự biết ơn, cúng lễ nếu làm đúng chánh niệm chính là một pháp tu rất sâu sắc. Cúng không cần phải linh đình, không cần gà luộc, heo quay hay rượu quý. Cúng chỉ cần một tâm lòng thật sự nhớ thương. Một cành hoa tươi nếu được đặt bằng tình thương, giá trị hơn trăm mâm cổ. Một lời cầu nguyện chân thành nếu phát xuất từ tâm từ bi, mạnh mẽ hơn ngàn lần lễ vật. Người xưa hay nói, tâm tịnh thì lễ thanh. Lễ vật không làm sạch được tâm, nhưng một tâm sáng sẽ làm cho mọi lễ vật trở nên linh thiêng. Vậy nên, mỗi khi thắp nhang, hãy hỏi mình đang dâng gì? Là một mâm cơm, hay một tấm lòng, là mong cầu tài lộc, hay chỉ là lời cảm tạ? Và rồi, khi ta không còn đặt nặng muốn được gì từ người đã khuất, ta mới thật sự được nhẹ lòng, được nuôi lớn đạo hiếu, được gieo nhân lành cho con, cháu mai sau. Bởi vì một người biết ơn tổ tiên thì cũng sẽ biết ơn cha mẹ đang sống. Một người biết lễ lạy bàn thờ thì cũng biết cúi đầu trước đạo lý. Một người biết cúng không phải để xin, mà để nhớ, thì tâm người ấy đã chạm được một phần con đường tu. Và rồi, khi ta sống đúng nghĩa như vậy, tổ tiên dù ở đâu trong sáu cõi cũng sẽ an lòng. Họ không cần ta gửi đồ, họ cần ta sống đúng. Cúng là pháp tu, không phải là nghi lễ. Cúng là để soi sáng mình, chứ không phải giao tiếp với cõi âm. Cúng là để nhìn lại, ta đang sống ra sao, ta có xứng đáng với những người đã ngã xuống cho ta đứng đây. Đó mới là giá trị thật sự của nén nhang đầu năm, chén cơm cuối năm. Không phải cho ai, mà là cho chính ta, để giữ mình không quên gốc, không quên đạo, không quên con đường trở về. Khi ngồi lại bên bàn thờ tổ tiên, ánh nến lung linh chiếu sáng những vật phẩm dâng lên,
chúng ta không chỉ thực hiện một nghi lễ đơn thuần. Lễ cúng không phải là hành động gửi đi một món quà vật chất cho người đã khuất. Điều quan trọng không phải là cái chén cơm, miếng thịt hay ngọn nến cháy dở, mà chính là tâm hiếu hạnh, chính tâm lòng của người sống. Trong thế giới vô hình, nơi mà những linh hồn đã khuất vẫn còn hiện hữu dưới những dạng thức khác nhau, có một điều mà chúng ta không thể phủ nhận. Dù không thể tiếp nhận trực tiếp vật phẩm cúng dâng, nhưng công đức từ lòng thành thật của người sống lại là thứ vô hình, có thể thay đổi vận mệnh của người đã khuất. Đức Phật đã dạy rằng công đức sinh ra từ tâm hiếu hạnh, từ lời cầu nguyện chân thành, vẫn có thể chuyển nghiệp cho tổ tiên. Và công đức này không phải là thứ có thể đo đếm bằng tiền bạc hay vật chất, mà là thứ cảm ứng bằng tình yêu thương và tấm lòng thành kính. Những lời cầu nguyện không chỉ vang lên trong không gian, mà còn vươn xa đến những nơi linh hồn người đã khuất đang an nghỉ. Sự chuyển hóa này giống như ánh nắng mặt trời. Mặc dù ánh sáng mặt trời không thể trực tiếp chạm vào nước mà làm nước ấm lên, nhưng chính nhờ nó mà nước trở nên ấm áp. Cũng vậy, mặc dù người đã khuất không thể trực tiếp nhận lễ vật, nhưng qua những lời cầu nguyện thành tâm, tâm từ bi của người sống chính là ngọn nến sưởi ấm linh hồn họ. Công đức chân thật không chỉ tạo ra phước đức cho người đã khuất, mà còn làm cho chính người sống được thanh thản, an nhiên. Khi ta thành kính dâng lên những lễ vật, hay chỉ đơn giản là thắp một nén nhang, lòng ta không chỉ hướng về người đã khuất, mà còn là cơ hội để soi xét lại chính bản thân mình, để thắp sáng tâm từ bi trong trái tim. Điều này cũng giống như việc ta làm một việc thiện, không phải vì muốn nhận lại một điều gì đó, mà là vì cái thiện trong lòng ta đã nảy nở, và ta cảm thấy sự thanh thản khi giúp đỡ người khác. Khi ta hiếu thảo với tổ tiên, không phải là để tìm kiếm một phước báu cụ thể hay vật chất, mà là để tái tạo lại chính cái thiện trong tâm hồn mình. Đó là cái nhìn của Đức Phật về sự tương tác giữa người sống và người đã khuất. Có thể bạn sẽ tự hỏi, tại sao người đã mất lại có thể nhận được công đức từ người sống? Câu trả lời nằm ở sự kết nối vô hình giữa hai thế giới. Trong Phật giáo, tất cả mọi chúng sinh đều là một phần của luân hồi, và mỗi cá thể trong luân hồi đều có mối liên hệ mật thiết với nhau. Chính từ sự kết nối này, những công đức của người sống sẽ như những làn sóng vô hình truyền đến những linh hồn đã khuất, và giúp họ chuyển hóa nghiệp chướng, cải thiện vận mệnh. Tâm hiếu thảo và lời cầu nguyện thành tâm chính là sợi dây liên kết, là chiếc cầu nối giữa hai thế giới. Nhờ vào sự thành kính và lòng hiếu thảo, linh hồn của người đã khuất không chỉ được xoa dịu, mà còn có cơ hội thoát khỏi những nghiệp chướng, vươn lên từ bóng tối để tìm được ánh sáng. Vì vậy, khi ta thực hiện lễ cúng, hãy luôn nhớ rằng cúng không phải để cầu xin điều gì cho bản thân. Cúng là để gửi đến tổ tiên lòng thành kính, sự tưởng nhớ và lời cầu nguyện từ đáy lòng. Chính qua những lời cầu nguyện ấy, chúng ta không chỉ làm sáng lên thế giới vô hình, mà còn làm sáng chính con đường tâm linh của bản thân. Điều này cũng giải thích tại sao có những người khi dâng lễ cho tổ tiên, mặc dù không thấy sự thay đổi tức thì trong cuộc sống, nhưng lại cảm nhận được một sự bình yên sâu sắc trong lòng. Chính là vì công đức chân thật đã được sinh ra không phải từ những vật phẩm cúng tế, mà từ chính tâm hiếu thảo, tâm từ bi và tâm thành kính của người sống. Và khi ta sống trong sự thành kính đó, chính bản thân ta cũng sẽ được hưởng lợi, được chuyển hóa và bước đi trên con đường giác ngộ. Linh hồn người đã khuất, dù có đi qua những cõi khác nhau trong luân hồi, sẽ cảm nhận được năng lượng của lòng thành kính mà người sống dâng lên. Chính công đức ấy sẽ giúp họ giải thoát, hoặc ít nhất cũng giúp họ có cơ hội hướng về ánh sáng, tìm được một con đường thanh thản hơn. Vậy nên, khi ta ngồi trước bàn thờ tổ tiên, hãy nhớ rằng không phải vì họ cần ta dâng cúng, mà vì chính ta cần gửi gắm tình yêu, sự biết ơn và lòng hiếu thảo của mình. Chính lòng hiếu thảo này sẽ là chất liệu giúp ta sống một đời sống thiện lành, an yên và sáng suốt hơn. Vì cuối cùng, công đức chân thật không chỉ là món quà gửi tới người đã khuất, mà là một món quà vô giá dành tặng chính chúng ta, để ta sống trong trí tuệ, trong từ bi và trong sự sáng suốt. Có những thứ trong cuộc đời ta chỉ nhìn thấy bề ngoài mà không hiểu được giá trị sâu sắc bên trong.
Một chén nước đơn giản chẳng phải là một lễ vật cao sang hay đắt tiền, nhưng nếu được dâng lên với tất cả tấm lòng thành thì nó lại mang một ý nghĩa vô cùng lớn lao. Phật dạy rằng đạo hiếu không nằm trên bàn thờ mà nằm trong trái tim con người. Như vậy, đạo hiếu không phải là những mâm cao cổ đầy, không phải là những vật phẩm dâng cúng đầy đục, mà là sự chân thành trong từng hành động, trong mỗi lần thắp nhang, trong mỗi lần dâng lên một lời cầu nguyện từ trái tim. Một ly nước đơn giản có thể mang lại sự ấm áp cho tâm hồn khi được dâng lên với tất cả lòng kính trọng và thành kính. Nhưng một mâm cơm đầy có thể chỉ là sự bày biện cho có, thiếu đi tấm lòng thật sự. Bởi vì cuối cùng, điều quan trọng nhất là tấm lòng, là cái tâm hiếu thảo xuất phát từ sự biết ơn và sự tưởng nhớ chân thành đối với những người đã khuất. Mỗi lần ta thực hiện lễ cúng, ta không chỉ làm một nghĩa vụ, mà đó là một cơ hội để rèn tâm, để nhìn lại chính mình, để tự hỏi ta đã sống xứng đáng với những gì cha mẹ, tổ tiên đã truyền lại chưa. Đó là dịp để ta nhớ rằng không chỉ những gì ta nhận được, mà cả những gì ta dâng lên cũng đều chứa đựng một giá trị vô cùng quan trọng. Lòng thành, sự biết ơn và những hành động xuất phát từ trái tim là tất cả những gì người đã khuất thực sự cần, không phải những vật phẩm ngoài thân. Vậy, khi chúng ta thắp nén nhang lên bàn thờ, chúng ta không chỉ cúng cho người đã đầu thai, mà thực ra ta đang trở về với cội nguồn tâm linh của chính mình. Mỗi nén nhang, mỗi lời cầu nguyện là một dịp để chúng ta thắp sáng lại một đoạn linh hồn tưởng đã lãng quên. Trong hành động ấy, ta không chỉ đang nhớ về tổ tiên, mà còn đang kết nối lại với bản ngã sâu thẳm của chính mình, hiểu rằng sự sống là sự tiếp nối, tình thân không bao giờ đoạn tuyệt. Đạo hiếu chính là sợi dây vô hình bền chắc nối giữa người đã khuất và người đang sống, giúp chúng ta luôn cảm nhận được tình yêu thương và sự che chở dù ở hai thế giới khác nhau. Chính qua hành động cúng bái, ta không chỉ thể hiện lòng hiếu thảo đối với tổ tiên, mà còn trưởng thành trong tâm hồn mình. Cúng tổ tiên không phải để họ nhận, mà là để ta học cách trưởng thành, để ta hiểu được lòng biết ơn và để ta sống sao cho xứng đáng. Vì cuối cùng, tất cả những con đường giác ngộ đều bắt đầu bằng một lời cảm ơn. Chính từ lòng biết ơn ấy, chúng ta có thể vươn lên, thoát khỏi những ràng buộc, tìm thấy sự bình an trong tâm hồn và sống một đời sống thật sự ý nghĩa.